huấn luyện viên Park Hang-seo giấu bài gì tại vòng loại U23 châu Á 2020? Nhà cầm quân người Hàn Quốc đang toan tính điều gì, giấu bài gì cho giải đấu diễn ra từ 2023 tới? Đóng cửa luyện công. Cả hai buổi tập này đều khép kín, giới truyền thông chỉ được tác nghiệp trong thời gian khởi động và rời đi khi toàn đội bước vào phần tập chiến thuật. Đây là thông lệ được SLV Park Hang-seo duy trì từ khi U23 Việt Nam hội quân ngày 6/3. Ngay cả trận giao hữu mới đây với Đài Loan, huấn luyện viên Park Hang-seo cũng yêu cầu đóng cửa sân hàng đẩy. Như vậy, tính đến nay, mọi thông tin chuyên môn, chiến thuật của U23 Việt Nam đều nằm trong vòng bí mật. Nhìn tổng thể, bức tranh toàn cảnh của đoàn quân áo đỏ chỉ bộc lộ khi thầy trò ông Park xung trận. Dù chúng ta không nhìn thấy những gì ông Park đang làm nhưng tôi tin ông ấy đã và đang đi đúng hướng, hoạch định kỹ càng, cựu danh thủ Vũ Như Thành nói. Chờ bất ngờ từ đoàn quân áo đỏ. Rồi ngay cả việc mạnh dạn chơi tấn công trước các đối thủ mạnh ở Asian Cup 2019 cũng tạo ra hiệu ứng tốt. Vẫn là lối chơi đó, vận hành đó nhưng nhiều khả năng sẽ có những nhân tố mới bừng sáng.
nhưng cũng là đánh binh, vẫn có thể điều chỉnh nhân sự, sự di chuyển, hoán đổi của các cầu thủ để tạo ra đột biến. Tôi nghĩ ông Park đang hướng tới điều này. SLV Phan Thanh Hùng câu lạc bộ Thanh Quảng Ninh đưa ra lập luận tương tự. Thời gian qua, ông Park tập kín là vì muốn cầu thủ có thể dồn mọi tâm trí vào thực hiện những miếng đánh mới. Mới ở đây có thể là tiền vệ trung tâm tăng cường chiếm lĩnh khoảng trống trước khung thành.